mưa rả rích phải trắng trời đổ lệ, tiễn đưa người về với cõi phù vân. Bác từng nói đời chỉ sống một lần, điều quý nhất chính là danh dự sống. Nên cố gắng không sống hoài sống uổng, chẳng thẹn lòng trong một kiếp nhân sinh. Phải chăng thế bác luôn gắng sức mình, dẫu già cả vẫn vì non vì nước. Tấm lòng son vẹn tròn tâm tài đức, vạch con đường đưa đất nước đi lên. Người Việt Nam phải vững chí tâm bền, không cam chịu để cho mình tụt hậu. Tóc như mây mà lòng còn đau đáu, quét cho tan tham nhũng với suy đồi. Mong nước mình trong sạch khắp nơi nơi, giữ vị thế giữa năm châu bốn biển. Lời của bác vẫn còn đây hiển hiện, để dạy dân bao thế hệ sau này. Giữ tấm lòng, tâm đức và thẳng ngay, xây đất nước mãi phồn vinh bền vững. Lòng kiên trung chưa bao giờ náo núng, người học trò xuất sắc Hồ Chí Minh. Cần kiệm liêm trọn vẹn cuộc hành trình, tấm gương sáng cho đời sau mãi nhớ. Miền hư vô hoa ưu đàm có nở, đón chân người theo gót lãnh tụ xưa.